Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn 5 quỹ đầu tư dưới dạng ETF yêu thích nhất của mình. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với channel của Huyền. Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn xem video của mình, thì ở channel này mình sẽ chia sẻ tất tần tật về tài chính, đầu tư an toàn và cách để dành tiền. Nếu như đây là những gì các bạn quan tâm thì hãy subscribe để chúng ta có thể cùng nhau chia sẻ. Nếu như các bạn chưa biết ETF là gì thì mình xin tóm tắt lại một chút xíu. ETF là viết tắt của Exchange Traded Funds, là những cái gói mà nó chứa stocks của rất là nhiều công ty khác nhau. Điều tuyệt vời khi đầu tư vào ETF đó là rủi ro sẽ ít hơn và sẽ thụ động hơn là khi mình đầu tư vào stock của những công ty riêng lẻ. Nếu như các bạn giống mình, không có thích canh thị trường mỗi ngày, chỉ muốn đầu tư rồi để đó cho nó tự tăng trưởng, thì ETF là lựa chọn rất thích hợp đối với các bạn. Mình đã làm rất là nhiều video nói về quỹ đầu tư và ETF rồi. Mình sẽ để cái link ở trên này, các bạn có thể bấm vào đó để tham khảo thêm. Cái gói đầu tiên mà mình muốn nói hôm nay đó là Vanguard Information Technology ETF, mã là VGT. Nếu như các bạn đang có ý định muốn đầu tư vào lĩnh vực công nghệ thì cái gói này là một lựa chọn thích hợp. Cái gói ETF này nó chứa stocks của hơn 300 công ty lớn nhỏ khác nhau trên nước Mỹ trong lĩnh vực công nghệ mà thôi, bao gồm có Apple, Microsoft, Visa, Mastercard, PayPal và rất là nhiều công ty khác nhau nữa. Hiện tại cái gói này được giao dịch với giá khoảng 327 đồng một share và dividend yield là 0.97%. Dividend yield là gì? Dividend yield là cái phần trăm lợi nhuận mà họ trả cho mình dựa trên mỗi share stock mà mình giữ. Ví dụ như mình giữ một share của cái gói này thì một năm họ sẽ trả cho mình khoảng 3 đồng 17 cents. Tiền dividend yield của cái gói này tuy không nhiều, nhưng đổi ngược lại sự tăng trưởng của nó khá cao. Các bạn nên lưu ý một điều như thế này. Khi mà những công ty có sự tăng trưởng mạnh á, thì họ sẽ trả dividend rất là thấp, hoặc là có những công ty sẽ không trả dividend luôn. Còn những công ty mà trả dividend cao á, thì sự tăng trưởng sẽ không mạnh. Cho nên khi các bạn đầu tư á, các bạn nên phân bổ tiền của mình đồng đều ra giữa những công ty trả dividend cao và những công ty có sự tăng trưởng mạnh. Expense ratio của cái gói này là 0.10%, có nghĩa là với mỗi 10.000 các bạn đầu tư vào cái gói này, mỗi năm các bạn phải trả 10 đồng tiền phí quản lý. Trong năm vừa qua, cái gói này tăng 46%. Các bạn có thấy cái sự tăng trưởng ghê gớm của cái gói này trong năm vừa rồi không? Trong 3 năm vừa qua, mỗi năm tăng khoảng 29%. Trong 5 năm, mỗi năm tăng khoảng 17%. Trong 10 năm, mỗi năm tăng khoảng 20%. Và từ ngày cái gói này được thành lập năm 2004, mỗi năm lời khoảng 13%. Nếu như các bạn đầu tư 10.000 vào cái gói này ở năm 2010, thì ở thời điểm hiện tại các bạn có khoảng 56.000. Ở Fidelity cũng có một cái gói tương tự, cái mã là FTEC. Cái gói ETF thứ hai mà mình muốn chia sẻ hôm nay đó là Vanguard High Dividend ETF, cái mã là VYM. Nếu như các bạn đang muốn đầu tư vào dividend stock, muốn mua những stock mà trả tiền dividend cao mà chưa biết là nên mua stock của công ty nào, thì gói này là lựa chọn của các bạn. Cái gói VYM này nó chứa stocks của những công ty trả tiền dividend cao trên nước Mỹ. Top 10 holding gồm có Johnson Johnson, Chase, Verizon, AT&T, Intel và hơn 400 công ty lớn nhỏ khác nữa. Hiện tại cái gói này được giao dịch với giá khoảng 88 đồng một share. Dividend yield là 3.62% và expense ratio là 0.06%. Trong năm vừa rồi, gói này bị lỗ 5%. Trong 3 năm, mỗi năm lời khoảng 3%. Trong 5 năm, mỗi năm lời khoảng 9%. Trong 10 năm, mỗi năm lời khoảng 11%. Và từ ngày cái gói này được thành lập ở năm 2006, mỗi năm lời khoảng 6%. Nếu như các bạn đầu tư 10.000 vào cái gói này ở năm 2010, thì ở thời điểm hiện tại các bạn có khoảng 27.000.
Cái gói tiếp theo mà mình muốn chia sẻ ngày hôm nay đó là Vanguard Healthcare ETF, cái mã là VHT. Cái gói này nó chứa hơn 400 stock của những công ty lớn nhỏ trong lĩnh vực y tế, bao gồm cả bệnh viện, những công ty làm thuốc hoặc là những vật tư cần thiết. Nói chung là tất tần tật những gì mà liên quan tới y tế là nằm trong cái gói này hết. Cái điều mà mình thích khi đầu tư vào những cái gói ETF đó là mình không cần phải làm nhiều nghiên cứu về những cái công ty riêng lẻ. Ví dụ như ai cũng muốn đầu tư vào những công ty làm thuốc và hy vọng những cái công ty mà họ đầu tư vào sẽ làm ra vaccine sớm nhất thì họ mới có lời cao. Nhưng cái vấn đề ở đây là mình không hề quen thuộc với những cái công ty làm thuốc này. Ví dụ như các bạn nhìn vào cái top 10 holding của cái gói này đi. Nói thiệt chứ mình chỉ biết mỗi Johnson Johnson thôi chứ mình không có biết cái công ty nào hết trơn á. Cho nên nếu như mà mình đầu tư vào cái gói này và nếu như một trong những công ty trong cái gói này là công ty làm ra thuốc sớm nhất thì cái giá trị của cái gói này cũng sẽ được tăng theo. Cái gói này cũng rất là thích hợp để đầu tư dài hạn nữa, bởi vì theo mình nghĩ, ngày nào mà còn con người thì ngày đó vẫn còn cần tới y tế. Hiện tại, gói này được giao dịch với giá khoảng 213 đồng một share, dividend yield là 1.29% và expense ratio là 0.10%. Trong năm nay, gói này lời khoảng 23%. Trong 3 năm đổ lại, mỗi năm lời khoảng 12%. Trong 5 năm, mỗi năm lời khoảng 12%. Trong 10 năm, mỗi năm lời khoảng 16%. Và từ cái ngày gói này được thành lập ở năm 2004 thì mỗi năm lời khoảng 10%. Nếu như các bạn đầu tư 10.000 vào cái gói này ở năm 2010 thì ở thời điểm hiện tại các bạn có khoảng 42.000. Cái gói tiếp theo mà mình muốn chia sẻ ngày hôm nay đó là Vanguard Financials ETF, mã là VFH. Cái gói này nó chứa stocks của khoảng 400 công ty lớn nhỏ khác nhau trên nước Mỹ trong lĩnh vực tài chính mà thôi. Top 10 holdings thì gồm có Chase, Bank of America, CD, American Express và rất là nhiều công ty khác nữa. Có rất là nhiều bạn hỏi mình là có nên mua stocks của những ngân hàng hoặc là những công ty tài chính trong thời điểm này hay không? Và nên mua stock của những ngân hàng nào? Và những ngân hàng nào sẽ còn sống sót qua cái thời gian khủng hoảng này? Theo mình thấy thì đây là thời điểm thích hợp để mua stocks của những công ty tài chính. Bởi vì trong năm nay, stock của họ xuống khá là thấp. Tuy nhiên, nếu như mà mua stock của những công ty riêng lẻ thì mạo hiểm sẽ cao hơn khi các bạn mua ETF. Nếu như các bạn đang muốn đầu tư vào lĩnh vực tài chính mà không biết nên chọn công ty nào hoặc ngân hàng nào thì VFH là lựa chọn thích hợp với bạn. Hiện tại, gói ETF này được giao dịch với giá khoảng 67 đồng một share, dividend yield là 2.71% và expense ratio là 0.10%. Trong năm nay, gói này bị lỗ khoảng 14%. Trong 3 năm, trung bình mỗi năm lỗ khoảng 1%. Trong 5 năm, trung bình mỗi năm lời khoảng 7%. Trong 10 năm, trung bình mỗi năm lời khoảng 9%. Và từ ngày cái gói này được thành lập ở năm 2004, trung bình mỗi năm lời khoảng 3%. Nếu như các bạn đầu tư 10.000 vào cái gói này ở năm 2010, thì ở thời điểm hiện tại các bạn có khoảng 24.000. Cái gói thứ 5 mà mình muốn chia sẻ ngày hôm nay đó là Vanguard Real Estate ETF, mã là VNQ. Cái gói này nó chứa stocks của 181 công ty lớn nhỏ khác nhau trong lĩnh vực bất động sản, hay còn được gọi là REITs. REITs là những công ty sở hữu những khối bất động sản mà tạo ra thu nhập. Mình đã làm một video riêng biệt nói về REITs rồi, mình sẽ để cái link ở trên này để cho các bạn có thể tham khảo thêm. Hiện tại, cái gói ETF này được giao dịch với giá khoảng 84 đồng một share, dividend yield là 3.86% và expense ratio là 0.12%. Trong năm nay, gói này bị lỗ khoảng 12%. Trong 3 năm, trung bình mỗi năm lời khoảng 2%. Trong 5 năm, trung bình mỗi năm lời khoảng 5%. Trong 10 năm, trung bình mỗi năm lời khoảng 8%. Và từ cái ngày cái gói này được thành lập ở năm 2004, trung bình mỗi năm lời khoảng 7%. Nếu như các bạn đầu tư 10.000 vào cái gói này ở năm 2010 thì ở thời điểm hiện tại các bạn có khoảng 21.000.
Tuy những cái gói này là ETF của Vanguard, nhưng các bạn có thể mua chúng ở bất kỳ cái công ty đầu tư nào. Ví dụ như các bạn đang có tài khoản với Fidelity hoặc Robinhood thì các bạn vẫn có thể mua những cái gói ETF này ở Fidelity hoặc Robinhood. Các bạn không cần phải tạo tài khoản của Vanguard để mua ETF của Vanguard. Để mình tóm tắt lại những cái gói ETF mình nói trong ngày hôm nay nha. Thứ nhất là mình có VGT, là cái gói trong lĩnh vực công nghệ. Thứ hai là mình có VYM, là cái gói trả tiền dividend cao. Thứ ba là mình có VHT, là cái gói trong lĩnh vực y tế. Thứ tư là VFH, là cái gói trong lĩnh vực tài chính. Và thứ năm là VNQ, là cái gói trong lĩnh vực bất động sản. Mình hiện tại đang đầu tư vào VNQ, VYM, FTEC và VHT. Các bạn nghĩ sao về những cái gói ETF này? Các bạn có dự định đầu tư vào chúng hay không? Hãy comment ở phía dưới cho mình biết nha. Mình post video vào chiều thứ 6 mỗi tuần. Nếu như các bạn thích những loại video như thế này thì hãy subscribe để chúng ta có thể gặp nhau hàng tuần. Các bạn cũng đừng quên nhấn like để động viên mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye!